Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Trí Tuệ Tài Chính. Tôi là giáo sư, tiến sĩ Trần Phong, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong chuyên mục phân tích sâu về các xu hướng tài chính định hình thế giới. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau giải mã một con số, một tỷ lệ đã tồn tại hàng thiên niên kỷ nhưng lại đang nóng hơn bao giờ hết trên các thị trường tài chính toàn cầu. Một con số đang khiến giới đầu tư đứng ngồi không yên, và có thể nó đang ẩn chứa một cơ hội lịch sử. Con số đó chính là 87/1. Đây là tỷ lệ vàng trên bảng. Điều đó có nghĩa là, ngay tại thời điểm này, bạn cần đến 87 ounce bạc để có thể mua được chỉ 1 ounce vàng. Nhiều người có thể sẽ bỏ qua con số này, cho rằng nó chỉ là một thống kê khô khan. Nhưng tôi ở đây để nói với các bạn rằng, đằng sau tỷ lệ 87/1 này là cả một câu chuyện về lịch sử, về kinh tế vĩ mô, và quan trọng hơn cả là một cảnh báo hoặc một tín hiệu về một cú bứt phá ngoạn mục của bạn. Liệu đây có phải là cơ hội vàng để bạc trỗi dậy, hay chỉ là một cái bẫy đang chờ đợi những nhà đầu tư thiếu kinh nghiệm? Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau phân tích chi tiết, bóc tách từng lớp ý nghĩa để tìm ra câu trả lời. Hãy cùng bắt đầu với một câu chuyện nhỏ. Tôi có một người học trò cũ tên là Tùng. Cậu ấy là một nhà đầu tư trẻ, đầy nhiệt huyết và đam mê với thị trường kim loại quý. Khoảng 5 năm trước, khi tỷ lệ vàng bạc dao động quanh mức 60/1, Tùng đã từng hỏi tôi: "Thưa thầy, tại sao bạc lại rẻ hơn vàng nhiều đến vậy? Liệu có khi nào bạc sẽ đuổi kịp vàng không?" Lúc đó, tôi chỉ cười và nói rằng, lịch sử có quy luật của nó, nhưng thị trường thì luôn có những bất ngờ. Tùng đã quyết định đầu tư một phần không nhỏ danh mục của mình vào bạc, tin rằng một ngày nào đó, giá trị của nó sẽ được thị trường công nhận lại. Bạn bè cậu ấy lúc đó đa phần đều cười nhạo. Họ cho rằng vàng mới là vua, là nơi trú ẩn an toàn tuyệt đối. Họ đổ xô đi mua vàng, trong khi Tùng âm thầm tích lũy bạc. Năm tháng trôi đi, có những lúc cậu ấy gần như mất kiên nhẫn khi tỷ lệ này ngày càng giãn rộng ra, thậm chí có thời điểm chạm ngưỡng 100/1. Những lời chế giễu càng nhiều hơn, nhưng Tùng vẫn kiên định. Và rồi, điều gì đến cũng phải đến. Tỷ lệ bắt đầu có dấu hiệu đảo chiều. Và ngày hôm nay, khi chúng ta đang nói về con số 87/1, danh mục đầu tư của Tùng đã có những bước tăng trưởng vượt bậc, vượt xa những người bạn chỉ biết đến vàng. Câu chuyện của Tùng không phải là một câu chuyện cổ tích về sự may mắn. Nó là minh chứng cho việc thấu hiểu những quy luật sâu xa của thị trường, nhận biết những tín hiệu mà số đông thường bỏ lỡ. Và tỷ lệ vàng bạc chính là một trong những tín hiệu mạnh mẽ nhất. Vậy, tại sao tỷ lệ 87/1 lại có ý nghĩa đặc biệt đến vậy? Để hiểu được điều này, chúng ta cần phải quay ngược dòng lịch sử. Trong hàng ngàn năm, từ thời La Mã cổ đại cho đến thế kỷ 19, tỷ lệ vàng bạc trong tự nhiên và được các chính phủ ấn định chỉ dao động quanh mức 12 giờ 1 phút đến 15 giờ 1 phút. Điều này có nghĩa là vàng chỉ đắt gấp khoảng 15 lần bạc. Con số này phản ánh khá chính xác tỷ lệ tồn tại của chúng trong vỏ trái đất. Nhưng kể từ thế kỷ 20, đặc biệt là sau khi chế độ bản vị vàng sụp đổ, tỷ lệ này bắt đầu biến động một cách dữ dội. Trung bình trong 50 năm qua, nó rơi vào khoảng 60/1. Vậy con số 87/1 mà chúng ta đang thấy ngày hôm nay rõ ràng là một sự bất thường. Nó đang ở mức cực đại trong lịch sử hiện đại, cho thấy bạc đang bị định giá thấp một cách nghiêm trọng so với vàng. Các nhà phân tích thị trường kỳ cựu thường coi mốc 80/1 là một ngưỡng báo động, một tín hiệu cho thấy bạc đang quá rẻ và rất có thể một sự điều chỉnh mạnh mẽ sắp diễn ra. Lịch sử đã nhiều lần chứng minh điều này. Hãy nhìn lại cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008. Tỷ lệ này đã vọt lên trên 80, và sau đó là gì? Giá bạc đã có một cú tăng ngoạn mục, từ khoảng $9 một ounce lên gần $50 vào năm 2011, mức tăng hơn 450%, vượt xa hiệu suất của vàng trong cùng kỳ. Hay gần đây nhất, vào đỉnh điểm của đại dịch năm 2020, tỷ lệ này đã có lúc chạm mốc 120/1, một mức không tưởng. Và ngay sau đó, giá bạc đã tăng gấp đôi chỉ trong vòng vài tháng. Những con số không biết nói dối. Chúng cho thấy một quy luật lặp đi lặp lại. Khi tỷ lệ vàng bạc bị đẩy lên mức cực đại, đó thường là thời điểm chín muồi để bạc bắt đầu một chu kỳ tăng giá mạnh mẽ, thu hẹp khoảng cách với vàng. Đây không phải là suy đoán, đây là quy luật của sự hồi quy về giá trị trung bình. Nguyên nhân sâu xa nào đã đẩy tỷ lệ này lên cao như vậy? Có hai luồng gió chính đang thổi ngược chiều nhau. Thứ nhất là vai trò trú ẩn an toàn của vàng.
Trong một thế giới đầy biến động như hiện nay, với những căng thẳng địa chính trị leo thang, lạm phát dai dẳng và sự bất ổn của các chính sách kinh tế, các nhà đầu tư và ngân hàng trung ương trên toàn thế giới có xu hướng tìm đến vàng như một hầm trú ẩn an toàn cho tài sản của mình. Lực cầu khổng lồ này đã đẩy giá vàng tăng phi mã trong những năm gần đây. Vàng, với tư cách là một tài sản tiền tệ thuần túy, được hưởng lợi tối đa từ nỗi sợ hãi và sự không chắc chắn bao trùm thị trường. Ngược lại, bạc lại mang trong mình một thân phận kép. Nó vừa là một kim loại quý, một công cụ lưu trữ giá trị, nhưng đồng thời, nó cũng là một kim loại công nghiệp thiết yếu. Hơn 50% nhu cầu bạc toàn cầu đến từ các ngành công nghiệp. Chính vai trò kép này đã khiến bạc trở nên nhạy cảm hơn với các chu kỳ kinh tế. Khi kinh tế toàn cầu có dấu hiệu suy thoái, lo ngại về nhu cầu công nghiệp sụt giảm đã kìm hãm đà tăng của giá bạc, ngay cả khi vai trò kim loại quý của nó vẫn còn đó. Sự phân kỳ này đã tạo ra một khoảng trống mênh mông giữa giá vàng và giá bạc, đẩy tỷ lệ vàng bạc lên mức cao lịch sử 87/1 mà chúng ta đang chứng kiến. Nhưng bạn có thấy một yếu tố ẩn giấu, ít ai để ý không? Chính cái gánh nặng công nghiệp của bạc lại đang chuẩn bị trở thành động cơ tên lửa đẩy giá bạc vào một quỹ đạo mới. Đây chính là luận điểm quan trọng nhất mà tôi muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay. Cuộc cách mạng công nghiệp xanh và công nghệ 4.0 đang tạo ra một cơn khát bạc chưa từng có trong lịch sử. Bạc là nguyên liệu không thể thay thế trong sản xuất tấm pin năng lượng mặt trời. Với cam kết toàn cầu về việc chuyển đổi sang năng lượng tái tạo, nhu cầu bạc từ ngành công nghiệp điện mặt trời được dự báo sẽ bùng nổ. Các chuyên gia từ Viện Bạc The Silver Institute ước tính rằng ngành năng lượng mặt trời có thể sẽ tiêu thụ hơn 20% tổng nguồn cung bạc hàng năm chỉ trong vài năm tới. Chưa hết, xe điện cũng là một kẻ ngốn bạc khổng lồ. Mỗi chiếc xe điện chứa một lượng bạc đáng kể trong các linh kiện điện tử và pin. Khi thế giới dần từ bỏ động cơ đốt trong, nhu cầu bạc từ ngành công nghiệp ô tô sẽ tăng theo cấp số nhân. Rồi còn mạng 5G, trí tuệ nhân tạo, AI và Internet vạn vật. Tất cả những công nghệ định hình tương lai này đều cần đến bạc, kim loại có độ dẫn điện và dẫn nhiệt tốt nhất trong tất cả các kim loại. Nhu cầu công nghiệp này không phải là nhu cầu đầu cơ, nó là nhu cầu thực, bền vững và đang tăng trưởng với tốc độ chóng mặt. Trong khi đó, nguồn cung bạc từ các mỏ lại đang có dấu hiệu chững lại. Suốt nhiều năm qua, thế giới đã ở trong tình trạng thâm hụt nguồn cung bạc, nghĩa là chúng ta đang tiêu thụ nhiều bạc hơn số lượng được khai thác. Lượng bạc dự trữ trên mặt đất đang ngày càng bị bào mòn. Một bên là cầu tăng phi mã, một bên là cung hạn hẹp. Điều gì sẽ xảy ra khi quy luật cung cầu cơ bản phát huy tác dụng? Một sự bùng nổ về giá là điều khó tránh khỏi. Khi nền kinh tế toàn cầu dần ổn định trở lại, vai trò công nghiệp của bạc sẽ tỏa sáng rực rỡ, và đó sẽ là lúc tỷ lệ 87/1 bắt đầu hành trình quay về với giá trị trung bình lịch sử của nó. Quá trình này có thể sẽ không diễn ra trong một sớm một chiều, nhưng xu hướng là không thể đảo ngược. Vậy, chúng ta, những nhà đầu tư cá nhân, nên hành động như thế nào trước cơ hội này? Tôi không đưa ra lời khuyên đầu tư trực tiếp, bởi quyết định cuối cùng luôn thuộc về bạn, dựa trên khẩu vị rủi ro và tình hình tài chính của riêng bạn. Tuy nhiên, tôi sẽ đưa ra một vài góc nhìn chiến lược. Thứ nhất, hãy coi tỷ lệ vàng bạc như một công cụ la bàn để điều hướng danh mục kim loại quý của bạn. Khi tỷ lệ này ở mức cao như hiện tại, trên 80, nó báo hiệu rằng bạc đang được giảm giá so với vàng. Đây có thể là thời điểm thích hợp để xem xét tăng tỷ trọng bạc và giảm bớt vàng. Ngược lại, khi tỷ lệ này giảm xuống các mức thấp hơn, chẳng hạn như dưới 40, đó có thể là lúc vàng trở nên hấp dẫn hơn. Chiến lược này được gọi là xoay vòng kim loại, giúp bạn tối ưu hóa lợi nhuận từ sự biến động tương đối giữa hai kim loại này. Thứ hai, hãy nhớ rằng bạc là một thị trường nhỏ hơn và biến động mạnh hơn vàng rất nhiều. Điều này có nghĩa là tiềm năng lợi nhuận lớn hơn, nhưng rủi ro cũng cao hơn. Vì vậy, đừng bao giờ tất tay vào bạc. Hãy phân bổ một tỷ trọng hợp lý trong danh mục đầu tư đa dạng của bạn. Và cuối cùng, hãy kiên nhẫn. Như câu chuyện của Tùng, việc đầu tư dựa trên các yếu tố cơ bản và các quy luật dài hạn đòi hỏi sự kiên định. Thị trường có thể biến động trong ngắn hạn, nhưng về lâu dài, giá trị thực sẽ luôn được công nhận. Yếu tố ẩn giấu mà tôi đã nhắc đến chính là sự kiên nhẫn của nhà đầu tư thông thái, người nhìn thấy cơ hội khi đám đông còn đang sợ hãi hoặc thờ ơ. Để tóm tắt lại, tỷ lệ vàng bạc 87/1 không chỉ là một con số thống kê. Nó là một tín hiệu lịch sử, cho thấy bạc đang bị định giá thấp một cách bất thường so với vàng.
Sự bất thường này được tạo ra bởi vai trò trú ẩn an toàn của vàng trong bối cảnh bất ổn và sự nhạy cảm của bạc với chu kỳ kinh tế. Tuy nhiên, chính vai trò công nghiệp của bạc, được thúc đẩy bởi cuộc cách mạng năng lượng xanh và công nghệ, đang tạo ra một nền tảng vững chắc cho một chu kỳ tăng giá bùng nổ trong tương lai. Lịch sử đã cho thấy, mỗi khi tỷ lệ này chạm đến những mức cực đại, một sự đảo chiều mạnh mẽ Jugestion của bạc thường sẽ diễn ra. Đầu tư không phải là một trò chơi may rủi, mà là một cuộc chơi của tri thức và tầm nhìn. Hiểu được những quy luật sâu xa như tỷ lệ vàng bạc có thể mang lại cho bạn một lợi thế to lớn. Nếu bạn muốn tiếp tục cập nhật những phân tích tài chính chuyên sâu và chính xác nhất, để không bỏ lỡ bất kỳ cơ hội nào trên thị trường, hãy nhấn nút đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính và bật chuông thông báo. Cảm ơn sự theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.